Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món chè khoai môn nè. Mà mình thấy nấu cái kiểu này chè thì béo bùi thơm phức luôn. Có nước cốt dừa nữa. Kết hợp với cái viên trân châu nữa các bạn, ngon lắm. Dễ làm mà đơn giản, bỏ ra chút xíu thời gian là các bạn đã có nồi chè ngon thưởng thức rồi. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp nha. Ở đây là mình chuẩn bị 50g bột bán ha, khoảng nửa chén vậy nè, mình ngâm nước cho nó nở mềm. Nửa ký khoai môn này là mình chọn cái loại khoai nhỏ nhỏ, ở đây là mình mua sẵn, người ta gọt sẵn vậy nè. Nếu mà cái củ nó hơi dài thì các bạn cắt nó lại cho nó gọn, cũng như là cho nó tròn tròn á. Cái khoai này là cái củ nhỏ nhưng mà nó ngon lắm, ngon hơn cái khoai lớn. Còn cái củ nào mà nó nhỏ nhỏ thì mình khỏi cắt luôn. Phần khoai đã chuẩn bị xong rồi nè. Mình bắt một cái nồi nước sôi thì các bạn sẽ cho hết cái phần khoai vô nha. Nước sôi mình chỉ cần trụng sơ qua để cho cái phần khoai của mình nó có cái độ ướt á. Xong rồi mình sẽ vớt ra cái thau. Ở đây là bột năng ha, mình sẽ áo một lớp bột năng. Thấy cái cách này cái khoai môn của mình nấu lâu nó không có bị rã mà nó dai ngon nữa. Nó có một cái lớp bột năng áo ở bên ngoài á. Trộn thật là đều lên ha. Còn nếu mà thấy nó còn hơi ướt thì các bạn cứ cho tiếp. Nửa ký khoai này là mình dùng khoảng 3 muỗng canh bột năng là nó vừa. Tùy theo mà các bạn cắt lớn hay cắt nhỏ nữa thì cái độ bao phủ của bột nó sẽ khác nhau nữa. Mình cứ trộn đều lên, lắc lên ha. Mình thấy nó phủ đều hết cái phần khoai môn rồi nè. Áo một lớp bột để cho nó có độ dai dai giòn giòn. Rồi đổ trở lại cái nồi nước sôi. Mình sẽ luộc nha. Lúc này thì bây giờ mình sẽ luộc cho nó chín luôn ha. Nếu mà các bạn thích cho nó dai nhiều hơn có thể vớt lên mình áo thêm một lần bột nữa. Còn không thì vậy là được rồi. Mình thấy cái độ kết dính của bột cũng nhiều lắm rồi đó. Bay mùi thơm phức luôn. Để đây mình nấu. Để làm viên trân châu thì mình dùng bột năng nha. Bột năng xong thì các bạn sẽ lấy cái phần nước sôi nè, nước của khoai môn luôn cho nó ngon. Rưới trực tiếp vô cho nó lấy trùng á, nó không có bị chảy bột. Các bạn cứ cho nhiều đại ha, rồi một chút nữa mình phủ thêm bột khô. Trộn cho nó đều là được à. Nhớ là nước phải sôi. Mình mới lấy trùng được cái phần bột này, nó không có bị chảy. Nó trong vậy nè. Rồi các bạn cho tiếp cái phần bột năng khô vô. Mình trộn đều bằng tay nha, rồi cái nhồi. Lúc này bột vẫn còn nóng á, mình nhanh tay mình nhồi cho nó dẻo. Khối bột sẽ dẻo và nó mịn, nó không có bị chảy. Nếu mà mình làm nước không được sôi là nó sẽ bị chảy bột, mình vo viền vậy nó không có được đâu. Vo lần lượt xong thì mình khuấy đều nồi chè lên cái rồi cái mình thả vô mình luộc luôn nha. Do ở đây mình làm cái trân châu cũng ít cho nên nó vừa do viên thì mình vừa thả vô cái nồi chè luôn. Còn nếu mà các bạn làm nhiều hơn thì mình vo viên xong để qua bên rồi phủ thêm bột khô lên. Thì nó áo đều một lớp bột khô, mình làm đến đâu nó cũng không có bị dính. Cho nó sôi bùng trở lại nè. Khi mà thấy cái trân châu nó trong thì mình hãy cho cái bột bán vô. Tại vì bột bán này ngâm nước trước rồi nấu nó cũng nhanh mềm lắm. Mình sẽ đẩy nhẹ thỉnh thoảng cái nồi nha, không thôi là nó bị đóng ở dưới đáy nồi á. Rồi để yên nấu tiếp. Mình có chuẩn bị ở đây là nửa lít nước cốt dừa nè. Bên đây là nửa chén đường cát. Dằn thêm nửa muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ mình sẽ nêm đường vô ha. Các bạn kiểm tra cái phần bột bán và trân châu nó chín thì mình hãy nêm. Cho nước cốt dừa vô sau cùng để giữ nguyên cái độ béo ngon. Cái viên trân châu của mình nó nổi lên trên mặt vậy là nó chín nè. Rồi cái bột bán thì nó trong nữa. Mình đẩy nhẹ thấy nó sẽ bị bám ở dưới đáy á. Nồi chè có hơi lỏng nhưng mà để nguội nó sẽ sệt hơn. Nếu mà các bạn thích ăn lỏng hơn thì có thể thêm nước cốt dừa. Ngon hấp dẫn ha. Làm kiểu này thấy đơn giản, bỏ ra có khoảng 15 đến 20 phút thôi là đã có nồi chè ngon rồi.
không có cầu kỳ gì hết trơn á, mà chè vẫn ngon nha. Ngon giống y như là mình nấu chè môn nếp vậy đó. Chè môn đã sẵn sàng. Nhìn có bột bán á, nó trong trong nè ha, kết hợp thêm cái viên trân châu trắng nữa. Thêm một ít mè rang lên trên cái chén chè. Rất là bắt mắt luôn. Chè dẻo mềm thơm phức à. Và cái độ sệt cũng vừa. Nếu mà mình làm á, lúc đầu mà nó sẽ đặc quá là cái độ sệt nó sẽ đặc dữ lắm. Tại vì á, cái phần bột á, khi mà để nguội nó tạo thêm cái độ sệt cho chè đó. Ngon lắm các bạn, béo ngậy à. Mà mình nêm cái phần đường không có quá ngọt đâu nha. Mình nêm á, cái độ ngọt cũng vừa thôi, ăn nó không có ngán. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè khoai môn bột lọc theo cái kiểu đơn giản này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và để xem các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.